chùm băng ao tránh nhau đây đây nó cao mà hả mày con này cho cao vẫn tôi thấy ban đấy. Ở lụa má lời đặt luôn con chú buồn buồn nó đông nè nó đông à chỉ bàn chi ngay nhá bây à chỉ đá lộ tam phu mấy lộ toàn là thế đó bây lộ nó mộc thế đó có mình nhầm bái nhầm chu vô mỏng sức thầy thầy nó sáng này nhầm chu một bái với mong pin đọc ấy xong nhầm bái hả mình mòn đốt coca mình thấy đốt không vì giảm mì thế đậm
nó súng. Bye. Bye bye. Bye mà hơi, món con cho ăn, trái con cho ăn. Heo mình. Không biết heo khlang à. Ngọt bọc muối ở trong đó. Cái mà trời này. Đọt. Cam lắm nữa. Trong bên trời đất, trời áng nằm món đất dầu chê coca. Sang buôn đam